Xin chào quý vị và các bạn, tôi là Nguyễn Văn Hải, là đầu bếp hiện đang công tác ở nhà hàng Madame Yến 99 Hàng Gai. Đến với chương trình nấu ăn ngày hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu với các bạn một món ăn, đó chính là món ăn thịt heo quay mắc kén. Chúng ta sẽ sử dụng
Đó là thịt dọi. Chúng ta sẽ thái từ trên xuống. Đối với 0,7 kg thịt heo chúng ta sử dụng cho 1/2 thìa tiêu ạ, 1 thìa hạt lêm ạ, 1 thìa mắc kén ạ, một chút xì dầu ạ, 1 thìa dầu hào ạ. Chúng ta sẽ trộn cùng đều với nhau ạ. Chúng ta tẩm ướp xong chúng ta để nghỉ 15 phút để cho thịt ngấm gia vị ạ. Khi dầu trong chảo đã nóng chúng ta cho hành tỏi chúng ta băm vào đấy. Phi thơm ạ. Khi nước đã sôi chúng ta cho toàn bộ số mắc kén còn lại vào trong ạ. Toàn bộ xì dầu ạ và một chút tiêu ạ. Ngồi trong nước mà chúng ta lại. Chúng ta sẽ đậy vung và đun trong khoảng thời gian là 30 phút ạ. Khi đó chúng ta đã thời gian luộc thịt chúng ta đã xong. Chúng ta sẽ xiên toàn bộ bề mặt bằng thịt bằng một bó xiên chúng ta đã chuẩn bị. Tiếp đó chúng ta sẽ hòa một hỗn hợp để chúng ta quét lên bề mặt thịt. Ở đây chúng ta sử dụng giấm trắng và một chút đây là 2 thìa bột lở chúng ta cho vào. Chúng ta sẽ quét toàn bộ hỗn hợp chúng ta đã hòa lên bề mặt thịt ạ. Ở đây chúng ta sẽ nướng nhiệt mặt, cả nhiệt mặt và nhiệt đáy. Và nhiệt thì chúng ta sẽ để nhiệt 230. Thời gian nướng thì chúng ta sẽ để nướng khoảng thời gian là 30 phút. Như vậy là ngày hôm nay tôi đã hướng dẫn các bạn thực hiện thành công món thịt heo quay mắc kén. Với yêu cầu của thành phẩm món ăn này thì như các bạn nhìn thấy, thứ nhất là về trạng thái thì miếng thịt chúng ta sẽ nguyên miếng, bên trong nó rất là mềm và bên ngoài nó rất là giòn. Cái phần bì nó rất là giòn. Về màu sắc thì như các bạn nhìn thấy đây là màu cánh gián. Mùi đây là mùi thơm. Đối với món ăn này thì các bạn lưu ý là nổi nhất là vị của hàm mắc kén. Khi thưởng thức món ăn này thì các bạn lưu ý là chúng ta sẽ sử dụng ăn kèm cùng với tiêu chanh ớt và cùng một chút dưa chuột trẻ hoặc một chút dưa gót để cho món ăn nó tròn vị hơn. Hy vọng là với tất cả các nguyên liệu dễ tìm ngày hôm nay và cùng với sự hướng dẫn của tôi thì các bạn sẽ thực hiện thành công món thịt heo quay mắc kén tại nhà. Thời lượng của chương trình ngày hôm nay chúng ta đã hết thì tôi xin chào và hẹn gặp lại. Fitdy, ứng dụng học nấu ăn được ưa chuộng nhất Việt Nam. Nhiều gợi ý công thức nấu ăn nhất, hướng dẫn chi tiết nhất, dễ dàng chia sẻ nhất.